Mình có xem được một bộ phim về một ông người gốc Mexico làm cái bim bim cay và nổi tiếng khắp nước Mỹ và tự đặt ra một câu hỏi: vì sao người Mexico ăn cay mọi lúc và mọi nơi? Thì theo nhiều khảo sát tiêu dùng thực phẩm, Mexico là một trong những quốc gia tiêu thụ ớt bình quân đầu người thuộc vào loại cao nhất trên thế giới. Người Mexico ăn ớt không chỉ giống như một loại gia vị, mà ớt còn xuất hiện trong nhiều thứ khiến người nước ngoài cũng phải sửng sốt: xoài, dứa, dưa hấu, kẹo, kẹo mút, kem, bim bim, bia hay thậm chí là cả cocktail ớt. Ở chợ truyền thống của nước này, người ta sẽ nhìn thấy những quầy hàng trái cây đỏ rực màu bột ớt, những gói kẹo phủ đầy gia vị và những chai sốt ớt đủ loại xếp dài như một siêu thị chuyên bán lửa. Điều thú vị là người Mexico không coi đây là một điều gì đó đặc biệt. Với họ, ăn cay giống như việc người Việt Nam ăn cơm, người Nhật ăn sushi hay là người Ý ăn mì. Nó đơn giản là một phần của cuộc sống. Nhưng tại sao lại thế? Vì sao một dân tộc có thể yêu ớt đến mức đưa nó vào gần như mọi món ăn? Thì cái điều đầu tiên cần phải hiểu đó là người Mexico không ăn cay từ ai cả. Họ sinh ra cùng với cây ớt. Các nghiên cứu khảo cổ học cho thấy con người đã thuần hóa cây ớt tại khu vực Mexico ngày nay từ khoảng 6.000 đến 8.000 năm trước. Trong khi nhiều nơi trên thế giới lúc bấy giờ vẫn đang sống bằng săn bắt hái lượm, thì cư dân Trung Mỹ đã bắt đầu trồng và sử dụng các giống ớt khác nhau. Điều này cực kỳ quan trọng bởi nó có ý nghĩa rằng quả ớt không phải là một loại gia vị xa lạ đối với người Mexico. Nó là cây bản địa, nó lớn lên cùng với lịch sử dân tộc này. Từ đây bắt đầu một trong những cuộc xâm lăng ẩm thực thành công nhất trong lịch sử. Các thương nhân người châu Âu đã đưa ớt tới châu Phi, Ấn Độ và Đông Nam Á bằng các tuyến hàng hải mới mở. Chỉ trong khoảng 100 năm, tốc độ lan rộng của cây ớt nhanh đến mức nhiều nơi tưởng rằng nó vốn là cây bản địa của mình. Tại Ấn Độ, ớt nhanh chóng thay thế một phần hồ tiêu vì dễ trồng hơn và rẻ hơn. Tại Trung Quốc, nó được người dân những nơi như là Tứ Xuyên, Hồ Nam đón nhận nồng nhiệt. Tại Việt Nam, cây ớt cũng bén rễ rất nhanh trong nền ẩm thực vốn đã chuộng các loại gia vị đậm đà. Đối với các nền văn minh cổ đại như là Maya và Aztec tại Mexico bây giờ, ớt có vị trí gần như tương đương với ngô. Ngô cung cấp năng lượng, còn ớt tạo nên hương vị. Người Aztec ăn ớt mỗi ngày. Họ sử dụng hàng chục giống khác nhau với mức độ cay và hương thơm khác nhau. Có những loại dùng để nấu sốt, có những loại dùng phơi khô, có loại dùng để chữa bệnh. Các tài liệu cổ cho thấy nhiều gia đình coi việc không có ớt trên bàn ăn thì nó không giống như việc chúng ta ăn cơm mà không có thức ăn. Điều đó cho thấy mối liên hệ giữa người Mexico và quả ớt đã được xây dựng qua hàng nghìn năm và không phải là qua vài thế hệ. Một điều rất nhiều người không biết là phần lớn các quốc gia nổi tiếng ăn cay hiện nay đều biết đến ớt khá muộn. Trước thế kỷ 15, Việt Nam không có ớt, Thái Lan không có ớt, Ấn Độ không có ớt, Hàn Quốc càng không có ớt đỏ để làm kim chi như ngày nay. Nhưng như đã nói, mọi chuyện đã thay đổi sau chuyến thám hiểm của Columbus đến châu Mỹ vào cuối thế kỷ 15. Người châu Âu lần đầu nhìn thấy loại quả đỏ cay xé lưỡi mà người bản địa đang sử dụng. Sau đó, họ mang cây ớt đi khắp thế giới và ớt trở thành một trong những loại cây lan rộng nhất trong lịch sử nhân loại. Nói cách khác, khi người Việt chúng ta mà ăn bún bò Huế có vị cay, người Thái ăn tôm nhum cay hay người Hàn ăn kim chi đỏ rực, tất cả đều đang sử dụng một loại cây có nguồn gốc từ những nơi mà bây giờ thuộc Mexico. Có thể nói vui rằng, người Mexico không chỉ mê cay, họ còn xuất khẩu niềm đam mê ớt cho cả hành tinh. Lý do tiếp theo khiến người Mexico rất thích ăn cay đó là việc địa lý của nơi này. Bạn sẽ thấy phần lớn Mexico nằm trong vùng khí hậu nóng hoặc là bán khô hạn. Nhiều khu vực thường xuyên có nhiệt độ trên 35 độ C. Ở những cái nơi như vậy, đồ ăn cay lại mang đến một lợi ích rất thú vị. Khi ăn ớt nhiều, cơ thể tiết ra mồ hôi. Mà khi mồ hôi bốc hơi, nhiệt được lấy đi khỏi cơ thể và tạo cảm giác mát hơn. Nghe thì rất là ngược đời, nhưng đây là lý do vì sao nhiều vùng nóng nhất trên thế giới lại có văn hóa ăn cay rất mạnh mẽ. Mexico, Ấn Độ, Thái Lan, miền Nam Trung Quốc và thậm chí là cả miền Trung của Việt Nam. Ngoài ra, trước thời có tủ lạnh, các loại gia vị mạnh như ớt còn giúp thực phẩm được bảo quản tốt hơn và hạn chế phần nào sự phát triển của vi khuẩn. Qua hàng trăm năm, điều từng là lợi ích đã trở thành một thói quen. Thế hệ này truyền sang thế hệ khác cho đến khi ăn cay trở thành một phần của bản sắc dân tộc. Tiếp nữa, người Mexico ăn cay vì thói quen. Đó là hành vi đã được các nhà khoa học nghiên cứu. Chất capsaicin trong ớt khiến não hiểu nhầm rằng cơ thể đang bị tổn thương và để phản ứng lại, não phải giải phóng endorphin và dopamine, những chất tạo cảm giác vui vẻ, phấn khích và thỏa mãn. Điều này khiến việc ăn cay trở thành một trải nghiệm rất đặc biệt. Bạn đau nhưng lại thích, bạn chảy nước mắt nhưng vẫn muốn ăn tiếp. Cảm giác đó giống như việc chơi tàu lượn siêu tốc, chơi thể thao mạo hiểm hoặc là chạy marathon. Càng mệt, càng phiêu lưu thì càng sướng. Họ lại tiếp xúc với ớt từ khi còn nhỏ và lưỡi của họ được huấn luyện từ rất sớm.
Vì vậy, mức độ cay mà du khách nước ngoài cảm thấy kinh hoàng đôi khi chỉ là mức độ bình thường đối với họ. Đó là lý do nhiều người Mexico có thể ăn những loại ớt khiến người khác phải uống cả lít nước, nhưng mà họ vẫn ngồi trò chuyện bình thường như không có chuyện gì xảy ra. Hãy đi vào chi tiết hơn, thêm một vài ví dụ nữa. Ví dụ, ở nhiều nơi trên thế giới, hoa quả được xem là món giải nhiệt, nhưng tại Mexico, giải nhiệt mà không có ớt thì cũng vứt đi luôn. Xoài chín được cắt thành hình bông hoa rồi phủ kín bột ớt. Dứa được rắc hỗn hợp ớt, muối và chanh. Dưa hấu cũng được ăn cùng với sốt cay. Dưa chuột cũng được phủ gia vị đỏ rực. Ban đầu nhiều người nghĩ đây chỉ là một sự kết hợp kỳ quặc, nhưng sau khi thử lại bị cuốn hút bởi sự pha trộn giữa vị ngọt, vị chua, vị mặn và vị cay. Chính phong cách kết hợp hương vị này đã tạo nên một nền ẩm thực rất nổi tiếng và rất riêng của Mexico. Người ta không tìm kiếm một vị duy nhất mà tìm kiếm sự bùng nổ của nhiều vị giác cùng lúc. Và trong hương vị này, quả ớt luôn luôn có một vị trí rất quan trọng. Thậm chí trẻ con cũng ăn ớt. Trẻ con lớn lên cùng những viên kẹo phủ bột ớt. Các loại me cay được bán khắp nơi. Kẹo mút vị ớt cũng trở thành một món ăn vặt quen thuộc. Rồi nhiều loại kem cũng được kết hợp với gia vị cay. Một trong những sản phẩm nổi tiếng nhất được gọi là tajin. Đây là loại gia vị làm từ ớt khô, muối và chanh. Nó phổ biến tới mức hiện nay được bán trên khắp nước Mỹ. Rất nhiều người Mỹ lần đầu học cách ăn hoa quả với gia vị cay chính là nhờ cái món này của Mexico. Điều này cho thấy văn hóa ăn cay của Mexico đã vượt biên và bắt đầu ảnh hưởng tới khẩu vị của hàng chục, thậm chí là hàng trăm triệu người khác. Trở lại với câu chuyện của một cái ông người Mexico, thì người Mexico đã góp phần tạo ra cuộc cách mạng bim bim cay ở Mỹ. Đây mới là phần rất hay. Trong nhiều thập kỷ, hàng triệu người Mexico đã di cư sang Mỹ mang theo văn hóa ẩm thực của họ. Các công ty thực phẩm nhanh chóng nhận ra rằng những người Mexico này cực kỳ yêu thích đồ ăn cay. Từ đó hàng loạt sản phẩm bim bim cay ra đời. Nổi tiếng nhất đó là Flamin Hot Cheetos, ở loại bim bim đỏ rực từng trở thành hiện tượng văn hóa ở Mỹ. Và cái tên thường được nhắc đến đó là Richard Montanes. Ông là người Mỹ gốc Mexico và được biết đến qua câu chuyện từ một lao động, một người lao công bình thường trở thành biểu tượng truyền cảm hứng của ngành thực phẩm. Dù hiện nay vẫn còn tranh cãi về việc ai thực sự là người sáng tạo ra món này, nhưng gần như mọi người đều đồng ý rằng cảm hứng từ văn hóa ăn cay Mexico chính là yếu tố giúp dòng bim bim này bùng nổ. Ngày nay, thị trường bim bim cay tại Mỹ có giá hàng tỷ đô la Mỹ mỗi năm. Các sản phẩm phủ bột ớt đỏ rực xuất hiện từ siêu thị bình dân cho đến cửa hàng tiện lợi. Và phía sau xu hướng đó là một dấu ấn của những cộng đồng người Mexico sinh sống và làm việc tại nước Mỹ. Vậy tổng kết lại, tại sao người Mexico ăn cay mọi lúc mọi nơi, trong mọi câu chuyện mọi thứ? Thì đó là vì cuộc sống cùng quả ớt đã gắn bó đến mức không thể tách rời. Quả ớt sinh ra trên vùng đất của họ, lớn lên cùng lịch sử của họ, đi vào văn hóa, tín ngưỡng, gia đình và những câu chuyện từ ngày xưa. Nó xuất hiện trong bữa sáng, bữa trưa, bữa tối, trong lễ hội, trong quầy hàng và trong cả những món ăn hiện đại nhất, đến đồ trẻ con còn cho ớt. Vì thế, khi nhìn một người Mexico rắc ớt lên xoài, bỏ ớt vào kẹo hay chọn loại bim bim cay nhất ở trên kệ hàng, đó chẳng phải là hành động kỳ lạ gì đâu. Đó đơn giản là cách họ thể hiện bản sắc của mình. Giống như người Việt Nam thích nước mắm, người Nhật thích những cái món đồ tươi sống, hay là người Ý thích mì ống, thì người Mexico họ yêu quả ớt. Và có lẽ hiếm có dân tộc nào trên thế giới thể hiện tình yêu đó mãnh liệt hơn chính họ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.